10 bí kíp võ công đáng sợ nhất trong kiếm hiệp Kim Dung. Nếu đã từng xem qua những bộ phim kiếm hiệp nổi tiếng như Thần Điêu Đại Hiệp, Tiếu Ngạo Giang Hồ, bạn chắc chắn không thể nào quên được những ngón võ công kinh điển với mức sát thương vô cùng nguy hiểm. Từ xưa đến nay, phim kiếm hiệp được chuyển thể từ tiểu thuyết của Kim Dung luôn khiến người xem mãn nhãn với những chiêu thức võ công vô cùng tinh xảo và điêu luyện. Tuy nhiên, không ít trong số đó có lực sát thương vô cùng lớn. Chẳng hạn như Lục Mạch Thần Kiếm của Đoàn Dự hay Ngọc Nữ Tâm Kinh của cặp đôi Tiểu Long Nữ và Dương Quá. Tất cả những bí kíp đó không chỉ là tuyệt kỹ võ học mà còn vô cùng đáng sợ và nguy hiểm. 1. Lục Mạch Thần Kiếm. Lục Mạch Thần Kiếm là một trong những môn võ công mạnh nhất sở hữu lực sát thương kinh hồn. Đây là tuyệt kỹ sử dụng kiếm khí, vô hình, để đả thương đối thủ. Tuy nhiên, không phải ai cũng có thể luyện được môn thần công này, kể cả 6 cao tăng đắc đạo của Thiên Long Tự, cho đến khi Đoàn Dự vô tình luyện thành công. Khi Đoàn Dự thi triển kiếm pháp, kiếm khí bao phủ một vùng trời rộng lớn, khiến cho không ai có thể xâm nhập vào bên trong vòng kiếm. Chiêu thức võ học này được so sánh ngang hàng với Dịch Cân Kinh của Thiếu Lâm Tự. Chính vì vậy mà không ít cao thủ võ lâm đã rắp tâm tính kế để chiếm đoạt. Tiêu biểu trong số đó chính là Đại Luân Minh Vương Cưu Ma Trí. 2. Ngọc Nữ Tâm Kinh. Trong bộ phim nổi tiếng Thần Điêu Đại Hiệp, Ngọc Nữ Tâm Kinh là môn võ công thượng thừa của phái Cô Mộ do tổ sư bà Lâm Triều Anh sáng lập. Nội công của môn võ này vốn đi từ bàn môn tả đạo. Khi luyện công phải cởi bỏ hết quần áo do hơi nóng, toàn thân bốc lên ngùn ngụt. Nếu không sẽ làm tích tụ khí, nàng sẽ gây chết người. Chính vì vậy mà hiếm có người luyện được thành công chiêu thức võ học này. Trong phim, Ngọc Nữ Tâm Kinh được mô tả cực kỳ lợi hại, có khả năng khắc chế toàn bộ võ công của phái Toàn Chân lúc bấy giờ được xưng là võ công chính tông trong thiên hạ. Mặc dù đang bị trọng thương nhưng chỉ với vài chiêu thức, Tiểu Long Nữ đã đẩy lùi được Lý Mặt Sầu. Còn Dương Quá thì đánh bại được Doãn Chí Bình và Triệu Chí Kính. 3. Bích Hải Triều Sinh Khúc. Bích Hải Triều Sinh Khúc được xem là môn võ công đặc trưng của Đông Tà, Hoàng Dược Sư. Đây là bài tiêu có uy lực vô song khiến thần hồn đối thủ bị mê hoặc. Khi Đông Tà sử dụng nội công thâm hậu tấu với Ngọc Tiêu, nó sẽ tấn công vào định lực của đối phương. Khúc tiêu này mô phỏng vẻ đẹp mênh mông của biển cả. Từng đợt sóng trắng nối đuôi nhau dâng lên cuồn cuộn, dưới nước cá nhảy kình bơi. Trên bờ gió thổi, yêu ma, quỷ quái thay nhau dẫn sóng, khiến các cao thủ võ lâm ai cũng bị thất điên bát đảo mỗi khi nghe. Vì vậy, nếu nội lực không đủ mạnh để chống lại đối thủ sẽ rơi vào trạng thái tâm trí bất định dẫn đến mất kiểm soát. Càng cố vận công càng dễ dẫn đến thần hồn điên đảo. Chính vì độ sát thương cao mà tiêu khúc này được Đông Tà, Hoàng Dược Sư sử dụng trong những tình huống xấu nhất, khi ông phải so tài với các đối thủ trên cơ mình. 4. Tịch Tà Kiếm Pháp. Tịch Tà Kiếm Pháp chính là nguồn gốc của những cuộc chiến tang thương khốc liệt trên giang hồ trong bộ phim nổi tiếng Tiếu Ngạo Giang Hồ. Đây được xem là bí kíp võ thuật có cùng nguồn gốc với Quỳ Hoa Bảo Điển, môn võ mà Đông Phương Bất Bại đã luyện thành. Tương truyền, Tịch Tà Kiếm Pháp được sáng lập bởi một vị thái giám trong hoàng cung. Chính vì vậy mà người luyện kiếm buộc phải tự cung. Người đời đồn rằng bất cứ ai luyện thành tuyệt kỹ công phu này cũng đều trở thành kiếm thủ vô địch, thân thủ bất phàm. Đây cũng chính là nguyên nhân khiến cho phái Hoa Sơn bị chia 5 xẻ 7 khi giáo chủ Nhạc Bất Quân luyện thành. Còn gia đình của Lâm Bình Chi thì tan cửa, nát nhà. Tịch Tà gồm 72 chiêu thức, biến hóa phi thường, dựa vào tốc độ nhanh hơn gió để công kích đối thủ khi họ chưa kịp phản ứng. Chính vì vậy mà Đông Phương Bất Bại có được thân pháp kỳ ảo, chỉ dùng cây kim thiêu cũng chống được 3 đại cao thủ đương thời. 5. Thập Bát La Hán Trận. Tương truyền, Thập Bát La Hán Trận là trận pháp trấn sơn của Thiếu Lâm Tự do 18 đại cao thủ của Đạt Ma Viện lập nên, được xem là tuyệt học thượng thừa của môn phái. Theo truyền thuyết, Thập Bát La Hán chính là 18 vị La Hán không về Tây Thiên và ở lại thế gian để hộ pháp. Trước đời Đường, các La Hán vốn chỉ có 16 người, là những nhân vật lịch sử có thật, đệ tử của Phật Thích Ca. Sau đó, người ta thêm vào 2 vị tôn giả nên thành 18 vị. Trong sử sách, các vị tôn giả di chuyển linh hoạt như nước, đứng im thì vững như núi, đầu cuối tương ứng, không hề có một sơ hở nhỏ. Theo lời các cao nhân, ngày xưa để đề phòng đệ tử Thiếu Lâm khi chưa luyện thành công phu mà tự ý xuống núi, các cao tăng đã đặt 18 tượng đồng trước lối ra. Đệ tử nào có thể tự mình đánh lui thì được phép rời tự. Ở Thiếu Lâm có 2 loại đệ tử. Một là đệ tử xuất gia phải cạo trọc đầu, hai là đệ tử tục gia.
Đệ tử tục gia sau khi đã thành thạo võ công phải trải qua 2 thử thách là Mộc Nhân Hạn và Thập Bát La Hán Trận mới được hạ sơn gây dựng sự nghiệp võ công riêng. Những đệ tử tục gia thành công đương thời chính là anh hùng Nhạc Phi, Võ Tòng, tổ sư phái Võ Đăng Trương Tam Phong. 6. Giáng Long Thập Bát Chưởng. Trong truyện Kim Dung, Giáng Long Thập Bát Chưởng là võ công thượng thừa trong thiên hạ, một trong 2 tuyệt kỹ võ học của cái bang. Trước thời Hồng Thất Công, Tiêu Phong chính là nhân vật đã làm cho bộ chưởng đi vào huyền thoại. Theo truyện Thiên Long Bát Bộ, Tiêu Phong cùng với chưởng Giáng Long chính là nỗi sợ của rất nhiều bọn tà ma ngoại đạo. Ban đầu, Giáng Long Thập Bát Chưởng có tổng cộng 28 chiêu thức. Tuy nhiên sau này Tiêu Phong nhận thấy các chiêu thức vẫn chưa đủ uy lực nên đã rút gọn và bổ sung thêm, tạo thành Hàng Long Thập Bát Chưởng với uy lực vô song, khó có võ công nào trong thiên hạ có thể sánh ngang. Đây là môn võ chí dương, chí cương, phù hợp với bậc anh hùng hào kiệt có tấm lòng chính trực. Người sở hữu tuyệt kỹ này không chỉ có được sức mạnh mà còn có khả năng hòa hợp với các chiêu thức võ thuật khác, đạt đến đẳng cấp thượng thừa. Tuy nhiên, sau này khi cái bang suy vong, Hàng Long Thập Bát Chưởng cũng biến mất theo từ đó. 7. Đả Cẩu Bổng Pháp. Song hành cùng Giáng Long Thập Bát Chưởng chính là Đả Cẩu Bổng Pháp, 2 tuyệt chiêu trấn phái nổi danh của cái bang. Đây là bộ bổng pháp sử dụng côn, gậy, được ban chủ đời trước đích thân truyền lại cho người kế nhiệm. Mặc dù bộ công pháp này đã nổi danh từ lâu nhưng đến đời Hồng Thất Công thì mới thật sự lừng lẫy thiên hạ và được xếp vào hàng cung pháp tối thượng. Đả Cẩu Bổng Pháp gồm tổng cộng 36 chiêu. Mỗi chiêu thức là sự biến hóa kỳ ảo tạo thành vô số các chiêu thức tinh xảo khác, được thi triển theo 8 chữ khẩu quyết: buộc, đập, trối, khiêu, dẫn, khóa, xoay. Bộ pháp dùng nhu thắng cương, lấy tịnh khắc động, làm tràn danh ban chủ cái bang từ bao đời. Một số người từng uy trấn giang hồ phải kể đến chính là Hồng Thất Công, Hoàng Dung, Tống Nguyên Ân, trưởng lão đời thứ 12 của cái bang. 8. Lăng Ba Vi Bộ. Trong Thiên Long Bát Bộ, Đoàn Dự là vị anh hùng rất may mắn khi sở hữu không ít bí kíp võ công thượng thừa. Từ nhỏ, chàng thế tử của nước Đại Lý này đã không hứng thú với võ học, chỉ mê văn thơ. Tuy nhiên, trong một lần phiêu diêu chốn giang hồ, Đoàn Dự tình cờ lạc vào cấm địa của Vô Lượng phái và vì quá mê mẩn với nhan sắc của pho tượng ngọc, chàng thế tử đã vô tình lĩnh hội được môn Lăng Ba Vi Bộ lấy ý từ bài Lạc Thần Phú. Theo lời của Kim Dung, Lăng Ba Vi Bộ là môn tuyệt kỹ khó học bởi phương pháp rối rắm, phức tạp. Một người dù có thân thủ bất phàm nhưng nếu chỉ dựa vào nội lực thì cũng không bao giờ luyện được Lăng Ba Vi Bộ. Đây là môn võ công để cho những người thật sự có bản lĩnh, đặc biệt là không bị tập niệm rèn luyện. 9. Độc Cô Cửu Kiếm. Độc Cô Cửu Kiếm được tạo ra bởi Độc Cô Cầu Bại, một nhân vật có trình độ kiếm thuật thượng đẳng không ai địch nổi. Tuy nhiên nhân vật này chưa bao giờ thực sự xuất hiện trong tiểu thuyết của Kim Dung, mà chỉ được nhắc đến qua lời kể của các cao thủ trong truyện về một người có tài nghệ võ công cao siêu. Độc Cô Cửu Kiếm đề cao việc sử dụng kiếm thuật linh hoạt, theo phương châm dĩ vô chiêu thắng hữu chiêu của đạo gia. Nhân vật Độc Cô Cầu Bại tung hoành giang hồ suốt một đời, gặp đủ loại đối thủ nhưng chưa bao giờ bị thất bại. Chính vì vậy mà đến lúc chết, ông chỉ mong được một lần bại dưới kiếm của người xứng tầm. Đó cũng chính là lý do nhân vật này có tên Độc Cô Cầu Bại. Nhân vật này xuất hiện qua lời kể của Phong Thanh Vương trong tiểu thuyết Tiếu Ngạo Giang Hồ. Thần điêu đại hiệp khi dương hóa được thần điêu đưa đến trước mộ Độc Cô Cầu Bại, học được triết lý kiếm thuật của vị cao thủ này. 10. Kim Cương Phục Ma Quyền. Kim Cương Phục Ma Quyền là một trong những tuyệt đỉnh võ học của Thiếu Lâm, nằm trong Kim Cương Kinh, có tác dụng hàng yêu phục ma. Chiêu thức này khi được sử dụng sẽ khiến đối thủ bị trọng thương. Trong bộ Y Thiên Đồ Long Ký, 3 vị tăng nhân canh giữ giếng giam Kim Mao sư Vương Tạ Tốn là người sử dụng thành thạo chiêu thức này. Trương Vô Kỵ, giáo chủ Minh giáo đã từng 2 lần giao đấu với 3 vị tăng sư để cứu nghĩa phụ nhưng thất bại. Phải đến lần thứ 3 có sự hỗ trợ của Chu Chỉ Nhược mới thành công. Tuy nhiên, Chu Chỉ Nhược vì tình thù mà thừa cơ ám hại Tạ Tốn. May nhờ có nữ tử áo vàng người được xem là truyền nhân của Tiểu Long Nữ và Dương Quá xuất hiện, mới vượt qua thế lưỡng bại câu thương. Dù vậy, cuộc chiến của Trương Vô Kỵ và 3 vị cao nhân vẫn không tìm được người thắng cuộc. Do giáo chủ Minh giáo không thể phá trận mà 3 cao tăng cũng không đánh bại được Cửu Dương chân kinh của y. Video chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới Xe Hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video khác nhanh nhất.
Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn